Hello và chào mừng các bạn đã trở lại với channel mình. Clip ngày hôm nay mình sẽ làm một cái clip truy sát Ghost. Ok, bây giờ thì bên Ghost sẽ trốn và trốn được 3 ván. Ghost trốn 3 lần, trốn xong thoát đổi bên. Ok, trốn xong thoát đổi bên. Rồi đấy, bây giờ đi trốn thôi. Để tăng độ khó thì mình sẽ chơi trốn Ghost. Vậy đấy mới khốn, vậy mới khốn chứ. Chứ mình chơi chia set bình thường đâu vui đâu nào. Cái thằng này do ai ấy, mày ăn gian này. It was at this moment that he knew he fucked up. Bên GR ở ngoài sân 30 tìm. Ok. Trời ơi, bạn tôi kìa. Run. Ui. Chết rồi. Tiếp tục nào. Thì game sau này anh em có thể dùng súng ha, như là chơi Ghost vậy, nhưng mà không có chế độ đặt bơm. Và bên nào muốn khó hơn không? Đây anh hỏi muốn khó hơn không? Muốn khó thì giao. Ok, ai muốn khó thì dùng dao, còn ai không muốn khó thì dùng súng. Like một cái này. Trốn tiếp, trốn tiếp, trốn tiếp, trốn tiếp. Ván này mình sẽ trốn ở một chỗ rất là bí mật. Mình sẽ trốn ở đây. Chết. Lại nhanh lên. Ui. Bên đi trong đây giống như bên đi đứng của mình vậy em, nhưng mà nó đi nhanh hơn các bạn. Đây. Xuống đây đúng không? Ok, đó. Ok, đứng đây chờ thôi, chờ win. Rút cái bơm ra nè. Các bạn ơi, thấy Ghost mà cầm bơm nó vẫn tan hình như đúng rồi. Cái gì cái kia, mong xia căng quá và rồi. Trời, anh em nhìn lên ô chat kìa. Giao gì? Phải căng quá xia ơi. Có cờ luôn. Ngu người. Hình như là thanh niên bảo này đang ngáo đúng không ta? Tụi nó không ngáo nha. Win rồi các bạn ơi. Win. Đấy các bạn thấy, mà khi một khi mà mình làm Ghost thì bố con nào tìm ra. Đây bây giờ trốn một chỗ dễ biết lắm, nhưng mà
Bọn này lại không biết cho bạn xem ha. Này, lên đây. Hello. Cái gì mà mong với cả vú hết kìa. Đậu phụ sao không mấy ai ở hồi sinh hết vậy? Thằng này hình như là qua 1 phút 30 rồi. Ngáo quá. Không có để ý lắm. Hết trận sẽ khóa đổi bên. Ok, hết trận này thì bọn mình sẽ khoát đổi bên nha. Ôi trời ơi, chỗ như thế này không ai thì được luôn. Buồn quá bạn ơi, không có gì chơi, làm game show chơi 7 người, phải chi cũng có một trận game show đủ 10 người mới vui, đúng không? Phải chi được có một trận game show 10 người nó mới vui. Đợi mình tí, mình bận nè. Ok, bây giờ chúng ta sẽ đổi bên và đi tìm. Ok, và bây giờ chúng ta đã đổi bên và bây giờ tụi mình sẽ đi tìm phần 2 nhân vật Sonoko AOE SWAT. Trong đây là chỉ có mình với một người xài chắc không phát thôi. Đây là khẩu Ultimax 100 mình mới vừa nhận được. Và tối nay mình sẽ đăng một cái clip zombie về khẩu súng này nha. Tại vì bây giờ mình không có rảnh lắm, mình chỉ làm clip game show cho vui vui thôi. Ok. Đấy, các bạn thấy khẩu này bắn rất là đã. Mà giật thì khỏi nói. Ôi gì vậy? Lỡ bắn dính thôi, hồi nữa xả chết nhỏ luôn bây giờ. Bên đây thử xem nè. Gì vậy? Kích ra. Sao trong đây chưa có chế độ kích ta? Đây mình sẽ xài con này, mình xả cho anh em xem. Giờ mình sẽ qua nhà nữa và mình sẽ xuống ở chỗ này thử xem có ai không nha. Không có ai hết. Lên nhà nó, em lên nào. Ôi trời ơi, gì mà chỉ thế kia. Chó đâu thì chó, chỉ làm gì. Ủa sao rồi? Để nó dịch chuyển tích thời nha. Rồi. Nó đâu? Xả chưa hết đạn. Hết rồi đó. Sao xia phát là ta? Bên đây cái coi nào. Mình rất thích chế độ bên này rồi. Ở chị nó có một cái skill bên này như thế này ha. Nè. Bây giờ mình sẽ bên đây đứng theo kiểu của mình nó cũng như vậy thôi các bạn. Đó. Còn bên đây mà muốn một thì bạn bấm liên tục luôn. Rồi.
Rồi, rồi. Nhưng mà các bạn phải bấm theo nhịp nha. Chứ không phải là bạn bấm liên tục rồi bạn không bấm theo nhịp. Cái gì sao chứ người ta? Rồi. Ôi. Ủa? Bảo chẳng có sao súng. Giao đi Bảo. Đâu. Sau thằng Bảo. Ok, chắc chắn ở trong chỗ này rồi. Ồ, cần chiến luôn kìa. Anh em có thể thấy Khánh Bảo rất là gắt luôn. Phải xít ra. Cần chiến bằng súng mà. Rồi đặt tên Police mà ngáo hơn cả Police. Đi nhanh nào. Trời ơi. Trời ơi. Lên đây. À. Em lại anh ăn gì anh, em cúng cho. Em lại anh. Em lại anh. Mới thấy đó. Gì? Bên này cái này. Mình cứ xả thôi bạn, không cần biết nó đâu, mình cứ xả thôi. Xả vào bên này chơi ba ngón luôn. Mới thấy màu đỏ ở đây mà. Mình mới thấy cái tâm mình nó hiện lên màu đỏ ở đây nè. Hay lắm. Ui rồi lát kìa. Hay lâu lát phải như thế chứ. Mình không biết không, mình bấm đại thôi. Sao hỏi ngộ vậy? Các bạn chơi súng được, người ta không chơi súng được. Đấy các bạn ơi. Giờ bên đây mình cầm súng như thế này nè. Trời ơi, như Zimbet luôn. Bây giờ lên nhà nó thử xem. Bây giờ mình hỏi chơi game show thôi. Có gì mình làm clip luôn. Ok, và clip của mình tới đây thôi. Và tạm biệt các bạn. Chúc các bạn có một ngày tốt lành. Yeah, cảm ơn các bạn đã theo dõi clip này.